Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Tiếp tục series về Firewall Support thì hôm nay mình sẽ quay trở lại với một nội dung mới, đó là hướng dẫn cấu hình tính năng LACP trên các dòng Firewall này. Như chúng ta đều biết thì tính dự phòng trong mạng cũng như là vấn đề tối ưu băng thông có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với bất kỳ một hệ thống mạng nào. Để đáp ứng nhu cầu này, các giải pháp tổng hợp liên kết hay còn gọi là LAC đã được phát triển, trong đó phổ biến nhất là giao thức LACP như chúng ta đề cập đến trong video này. Giao thức này cho phép nhóm nhiều liên kết vật lý thành một liên kết về mặt logic nhằm tăng tính dự phòng và tăng băng thông cho mạng. Với Firewall Support, tính năng LACP cũng được tích hợp trên tất cả các dòng sản phẩm. Bây giờ chúng ta hãy đi vào cấu hình chi tiết nhé. Trước hết mình sẽ nói qua về mô hình mà mình sử dụng trong bài này. Mình sẽ sử dụng mô hình kết nối phổ biến bao gồm một Firewall Support kết nối trực tiếp với Internet, bên dưới kết nối qua link LACP với Switch Core hoặc Switch Access. Ở đây mình sẽ sử dụng Switch của MikroTik. Phiên bản OS của Firewall đang sử dụng là version 21 và của Switch là Router OS 7.11. Các phiên bản OS thấp hơn của Firewall cũng cấu hình hoàn toàn tương tự. Lưu ý là để cấu hình thành công thì các bạn cần phải cấu hình LACP trên cả hai thiết bị nhé. Trước hết chúng ta hãy cùng cấu hình trên Firewall Support. Để cấu hình LACP thì các bạn cần tạo một interface logic trước, thường được gọi là interface LAC, tương tự như port channel trên Cisco. Các bạn vào menu Network, chuyển đến mục Interface, sau đó chọn Add Interface và chọn Add LAC. Tại đây các bạn cần điền một số thông tin như sau. Đầu tiên là name thì chúng ta sẽ đặt tên cho interface này. Các bạn cũng có thể chỉnh sửa lại tên sau cũng được. Bên dưới là hardware, được dùng để hệ thống định nghĩa giao diện, tương tự như name nhưng chỉ được đặt tối đa 10 ký tự và không bao gồm các tên dành riêng của hệ thống như là O, GRE, BPP, USB, GE, VLAN, vân vân. Để đơn giản thì các bạn nên đặt tên hardware giống như name thôi nhé. Member Interface, các bạn click vào Add New Item để chọn các port vật lý sẽ tham gia vào Interface LAC. Lưu ý là các port đã được cấu hình DHCP, PPPoE, VLAN hoặc là Cellular WAN sẽ không thể được add vào Interface LAC này. Do đó các bạn cần sử dụng các port mặc định chưa được cấu hình thôi. Tiếp nữa là Mode. Tại đây các bạn chọn chế độ hoạt động của Interface LAC. Có hai chế độ là Active Backup và 802.3AD hay chính là LACP. Với Active Backup thì chỉ có một port vật lý hoạt động được thôi, các port khác sẽ ở chế độ chờ và khi port Active down, một port Backup sẽ được bầu chọn để trở thành port Active. Còn với LACP thì thiết bị có thể chuyển tiếp dữ liệu trên nhiều liên kết đồng thời. Ở đây mình sẽ chọn mode LACP. Phần Network Zone thì các bạn cấu hình Interface LAC ở zone nào thì chọn zone đó. Ở đây mình chọn là LAN. Để đặt IP cho interface này, các bạn điền trong phần IPv4 v6 configuration. Các bạn cũng có thể đặt IP tĩnh hoặc để là DHCP để nhận IP cho interface này. Ngoài những tham số cơ bản trên thì các bạn cũng có thể cấu hình tùy chọn thêm ở mục Advanced Setting bên dưới. Trong đó có các mục đáng chú ý như là Link Mode, giúp tùy chỉnh được tốc độ của Internet LAC và chế độ song công hoạt động. Tuy nhiên các bạn cũng cần lưu ý rằng nếu chọn tốc độ không khớp với thiết bị còn lại thì kết nối có thể bị chậm hoặc thậm chí không thể kết nối giữa hai thiết bị chạy LACP. MTU thì như các bạn đều biết rồi, đó là kích thước tối đa của gói tin mặc định là 1500 byte. Nếu giá trị MTU giữa hai đầu thiết bị khác nhau, các gói tin khi đi qua interface có MTU nhỏ hơn sẽ bị phân mảnh, có thể gây tăng độ trễ cho kết nối mạng. Cuối cùng là Exit Hash Policy. Đây là cơ chế chia tải trên các liên kết dựa trên thuật toán băm. Firewall sẽ quyết định gửi gói tin qua liên kết vật lý nào dựa trên một giá trị băm được tạo ra dựa vào địa chỉ MAC nguồn đích ứng với layer 2, địa chỉ MAC kết hợp IP nguồn đích ứng với layer 2 và 3 và địa chỉ IP kết hợp port nguồn đích ứng với layer 3 và 4. Các layer cao hơn sẽ cho phép chia tải một cách chi tiết hơn. Cấu hình xong mục này nhớ ấn Save để lưu lại nhé. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cấu hình thêm DHCP Server để cấp IP thông qua interface này trong tab DHCP. Bây giờ thì các bạn cần cấu hình LACP trên hai cổng Ethernet 1 và Ethernet 2. Với cấu hình LACP trên thiết bị MikroTik chạy Router OS thì mình đã có bài hướng dẫn chi tiết, các bạn có thể tham khảo bài viết này nhé. Trong mô hình này thì các bạn cũng lần lượt tạo interface bonding và add hai port Ethernet 1 và Ethernet 2 như sau.
Sau đó cho interface bonding này nằm cùng một bridge với các port khác. Sau khi cấu hình xong LACP trên cả hai thiết bị, bây giờ mình sẽ kiểm tra trên một PC để xem kết nối đã thành công hay chưa. Ok, như vậy là PC của mình đã nhận được IP từ Firewall Sophos và kết nối ra được Internet. Cấu hình LACP đã thành công. Tóm lại thì LACP đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng hệ thống mạng có khả năng mở rộng và chịu lỗi cao. Bằng cách kết hợp nhiều liên kết vật lý thành một liên kết logic, LACP giúp tăng cường băng thông, giảm thiểu điểm nghẽn và đảm bảo sự liên tục của dịch vụ. Trên đây là toàn bộ phần hướng dẫn của mình về LACP trên Firewall Sophos. Nếu các bạn có thắc mắc nào thì hãy để lại comment bên dưới để được CNTT Shop giải đáp nhé. Chúc các bạn thành công!